Em xin chào các bác. Vô tình hôm nay thì nhìn lại những cái giao dịch khổng lồ, những cái tập tiền đè nặng cả trên bàn của những cái bác chia sẻ lại những cái kỷ niệm của năm ngoái. Hoa lan Việt Nam đã có một thời kỳ đỉnh cao nhất lịch sử về giá. Những cái vườn lan có thể định giá hàng trăm tỷ. Những cái buổi tiệc mời anh em giao lưu hoa lan tại những cái nơi rất là sang trọng và hoành tráng. Lúc đấy thì bán một ki lan có thể đổi được cả một cái nhà hay đổi được cả xe sang. Nếu mà buồn buồn mà thèm nhậu ấy, thì ra vườn vặt một ki lan bán là có thể say được cả tháng luôn. Giờ thì năm nay chỉ còn lại những cái tiếc nuối. Nay em nói về giá lúc cao nhất trong lịch sử để làm kỷ niệm. Vì chắc có lẽ là sẽ chẳng bao giờ nó sẽ lên lại bằng mức giá đó nữa. Mức giá đó là vào tháng 3 năm 2021. Thứ nhất là về 5 cánh trắng. Một là 5 cánh trắng Phú Thọ. Cái lúa lon ấy thì là 2,5 đến 3 triệu một ki. Ki 5 đến 10 cm là 1,4 đến 1,8 triệu một cm. Ki 10 đến 20 cm có giá là 1 triệu đến 1,4 triệu một cm. Ki 20 đến 30 cm thì có giá là 900 đến 1 triệu một cm. Hai là cây 5 cây trắng hiển oanh. Lúa lon là 10 đến 10 triệu một ki. Ki từ 5 đến 10 cm là 6 đến 7,5 triệu một ki. Ki từ 10 đến 20 cm là 5,8 đến 6 triệu một ki, 1 cm. Ki từ 20 đến 30 cm là 5 đến 5,8 triệu một cm. 5 cánh trắng Thảo Nguyên 2. Lúa lon là 60 triệu. Ki từ 5 đến 10 cm là 14 đến 16 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm là 12 đến 14 triệu một cm. Ki 20 đến 30 cm là 11 đến 12 triệu một cm. 4 là cây 5 cánh trắng Bạch Tuyết. Lúa lon là 340 đến 350 triệu một ki. Ki từ 5 đến 10 cm có giá là 210 đến 310 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá là 170 đến 210 triệu một cm. Ki từ 20 đến 30 cm thì có giá là 130 đến 170 triệu một cm. 5 là cây 5 cánh trắng Bảo Duy. Ki từ 5 đến 7 cm là có giá là 1,3 tỷ đến 1,6 tỷ một cm. Ki từ 7,5 đến 10 cm là 1 tỷ đến 1,3 tỷ một cm. Ki từ 10 đến 12 cm có giá 1 tỷ một cm. 6 là cây 5 cánh trắng Ngọc Sơn Cước. Lúa lon của nó là 3 tỷ một ki. Ki từ 5 đến 7 cm là 1,4 tỷ đến 1,6 tỷ một cm. Ki từ 7,5 đến 10 cm có giá là 1,3 đến 1,4 tỷ một cm. Ki từ 10 đến 12 cm có giá là 1,2 đến 1,3 tỷ một cm. Rất là khủng khiếp. 7 là cây 5 cánh trắng Mắt Châu. Lúa lon là 950 triệu đến 1 tỷ một ki. Ki từ 5 đến 7 cm có giá khoảng 1 tỷ một cm. Ki từ 7,5 đến 10 cm có giá khoảng 900 triệu một cm. Ki từ 10 đến 12 cm có giá khoảng 800 triệu một cm. 8 là cây Sơn Nữ Sơn La. Lúa lon là 4,5 tỷ một ki. Ki từ 5 đến 7 cm khoảng nó ở đây không có giá lắm nhưng mà nó khoảng 4 đến 4,5 tỷ một ki thì khoảng 1 tỷ rưỡi một cm. Còn đấy là thứ hai là Phi Điệp Hồng. Hồng Yên Thủy thì lúa lon là 28 đến 30 triệu. Ki từ 5 đến 10 cm là 11 đến 14 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá là 8 đến 11 triệu một cm. Hai là cây hồng xòe. Hồng xòe thì ki từ 5 đến 10 cm có giá là 50 đến 60 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá 50 triệu một cm.
Ki từ 20 đến 30 cm có giá 40 đến 50 triệu một cm. 3 là cây hồng Gia Lai. Lúa non là Ki thì 5 đến 10 cm có giá là 40 đến 46 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá là 35 đến 40 triệu một cm. 4 là cây hồng Mỹ Nhân. Lúa non là 80 đến 85 triệu một ki. Ki từ 5 đến 10 cm có giá là 30 đến 35 triệu một ki, 1 cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá là 25 đến 30 triệu một cm. Thứ 5 là cây hồng Á Hậu. Lúa non là 200 triệu. Ki từ 5 cm đến 10 cm là có giá 100 đến 125 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá là 90 đến 100 triệu một cm. Ki từ 20 đến 30 cm có giá là 80 đến 90 triệu một cm. Thứ 6 là cây hồng Minh Châu. Lúa non là vào 180 đến 185 triệu. Ki từ 5 đến 10 cm có giá là 95 triệu đến 115 triệu một cm. Ki từ 10 đến 20 cm có giá là 85 đến 95 triệu một cm. Ki từ 20 đến 30 cm có giá là 80 đến 85 triệu một cm. 7 là cây hồng Bồng Lai. Lúa non là 400 đến 550 triệu một ki. Ki từ 5 đến 10 cm có giá là 220 đến 230 triệu một ki, một cm. Ki từ 10 đến 15 cm có giá là 200 đến 220 triệu một cm. 8 là cây hồng Trương Chi. Lúa non là 2 tỷ một ki. Đấy, cây hồng Trương Chi là cây vô cùng khủng khiếp. Cây từ 5 đến 10 cm có giá khoảng 1 tỷ một cm. Đấy là em tập hợp qua những cái cây nó có giá mà nếu mà như người trong cuộc thì có thể họ trong lúc say về hoa lan thì giá đó thực sự khiến cho người ta cuốn vào cái cơn say đó, vì cứ mua là lãi, mua là lãi. Đối với những người bên ngoài thì nếu các bác mà nghe xong các bác mỉm cười hoặc là cười nhẹ thì nghĩa là các bác là người ngoài cuộc, các bác có thể cảm thấy nó là một điều gì đó hết sức không đúng, nhưng mà những người trong cuộc thì cảm thấy nó rất đúng luôn. Cho nên là giữa người trong và người ngoài thật là không thể có thể nào mà khuyên bảo nhau được. Chỉ khi bây giờ nó thành ra như thế này thì nó mới mọi người mới có thể dừng nhập hàng và tăng cái giá này lên nữa. Đấy là thôi, em xin cảm ơn các bác.